Su hào của mình cũng to rồi đấy. Chắc hôm nay mình đi thu hoạch để mang ra chợ bán.
cân với cái mẹt này nhá. Ok em lấy đi. Đại đa số đến 80% dùng iPhone. Đâu tiền cân đấy? Cả bán theo thú ạ. À bao nhiêu tiền tú? Bán một thú nhá. Cảm ơn nhá. Bà xin nhá. Vâng ạ. Nó bán 10.000 thú ạ. Cái nào? Về đi bà con đi. Nhanh nha. Bà em mua rau đi bà ơi. Mua về bán được. Ít người. Bà em mua rau đi bà. Cảm ơn bà nhé. Vâng ạ. Cháu cảm ơn nhé. Đấy. Thế rồi. Thì hôm nay hơi tốn nhiều. Đây xe cháu để bên này không ạ? Ông ơi, có bán được nhiều gà ở trong này không? Bán được nhiều mà. À nhiều à? Thế một ngày bình quân bán được mấy chục con? Ngày là 40 con mà. À 40 con à? Vâng vâng, cháu cảm ơn nhá. Thế tụi cháu lên xe tiếp. Cảm ơn nhá, ông đi nhá. Vâng ạ.
lấy củ su hào để ninh xương anh ạ. Thì em đi chợ, hôm nay em có đi chợ không mà anh có thấy em đâu? Có, hôm nay em đi chợ nhưng mà em lại ngồi đằng trên cổng trường cơ. À không phải ngồi ở chợ đây à? Không ạ. Thế anh vào chợ anh mua gà rồi, đi ra đây hộ anh lấy gà một tí đã. Anh mua gà. Anh mua cho em mấy con gà vào đây. Vâng ạ. Anh mua nhiều gà đấy ạ? Đâu, có mấy con này mà anh mua ở chợ đi. Anh mượn cái lồng người ta đấy. Lúc đấy ông chủ gà còn hộ anh nhấc ra ấy. Vâng ạ. Tí nữa anh phải mang cái lồng này về giải cho người ta ấy. Chắc anh để nó xe máy ngoài này thôi. Vâng. Trong bộ anh cởi xong này. To nhỉ anh nhỉ? Đâu anh mua mấy con này đằng nào thì để em nuôi xong là để lấy trứng ấy, lấy trứng xong là Tết thì em làm thế nào? Em hộ anh kéo trong nhé. Vào chuồng nhỉ anh nhỉ? Chắc là xả luôn không là em định lấy cái này làm cái gì đấy? Em ninh xương anh ạ, em mua ninh- một ít xương với cả con cá này kia. Hay anh ở đây ăn cơm nhé. Cũng được thôi, nhưng mà cái này chắc phải lấy thêm một ít nữa với lại băm cái này cho gà ăn luôn đi. Gà này của anh cũng đói rồi, anh mua ở chợ đấy chắc là người ta cũng không cho ăn gì đâu. Được rồi, đấy, đóng cửa. Bây giờ thả ra nhé. Đây là anh mua hôm nay có 6 con rồi ạ. Đây, thả đây này, chưa có gì ăn đâu này. Vâng ạ. Đói lắm. Để tí nữa em chăn. Đấy, tầm này nuôi gà là với lại chắc là gà kia cũng đẻ trứng rồi chứ em, có nhiều trứng không? Vâng ạ, để rồi. Đẻ rồi. Nhưng mà cũng chỉ đủ ăn thôi ạ. Thế tí cho anh cái lồng này đó, để gọn lồng đây tí anh còn mang về giặt đấy. Đâu anh xem là gà có đẻ trứng không? Em ơi. Dạ. Ôi đây nhiều trứng lắm, chắc là mình nhặt bớt đi thôi. Vâng ạ. Chỉ để lại một quả thôi. Chứ không để nhiều, đây em cầm cho nhé. Vâng ạ. Đợt này nhiều trứng ấy chứ, thôi Vâng anh thu cất vào trong nhà đi. Em cũng muốn để cho nó ấp ấy anh. Không, lạnh này không ấp được đâu. À, không ấp được ạ? Không, lạnh không ấp được nhé. Chỉ có trời ấm rồi mới ấp được. Sắp rơi. Đây thì cầu. Đi, mình đi vào nhà. Đấy, có này thì em cứ để vào giá nhá, có trứng ý. Vâng. Cứ để gọn vào giá. Đấy, em cứ để gọn đây. Thế hay anh ra hộ em nhặt rau để băm cả cho gà rồi tí nữa mình nấu luôn nhé. Thế mình ra đấy, Vâng. nhặt nốt cho gà đi cho ngoài. Còn cái nào mà dùng được thì mình để nha. Vừa nãy em cắt được một củ rồi à? Vâng, vừa em nổ đúng rồi ạ. Cái này những củ nó bị vỡ này em ạ. Tại vì là Chắc là tại em tới phân đấy anh ạ. vừa lúc sáng nay em nhổ hết những củ đẹp đi bán rồi đúng không? Vâng ạ. Thì còn những cái củ này thôi để lại mình không ăn được thì mình thôi mình tận dụng mình cho gà vậy. Vâng ạ. Chắc cái nhổ đây. Cái này nốt. Tí nữa anh sẽ hộ em thái cho gà, còn em bổ cái này ra để luộc nhé. Vâng ạ. Nấu canh như nào được. Còn nhiều không em? Cũng còn kha khá đấy anh ạ. Chắc em nhổ hết đám củ nứt đi. Được rồi, hết những cái củ bị hỏng này thì thôi đổ đi, nhổ đi mình cho gà luôn, đằng nào cũng thế. Hôm nay anh cho đợt gà mới vào thì lấy luôn cái củ này cho gà ăn vậy. Chỗ này chắc là nếu mà nhổ hết chỗ này lại phải mua cây con về trồng em ạ. Vâng. Đấy. Còn ít cái này thì Để em nhổ đấy một củ ngon ngon để tí nữa hầm xương nhé. được.
đi xong mình mang về nhà. Đây em ơi, Dạ. em cầm những cái củ để tí nữa mình luộc vào nhé. Anh cầm những củ vào. Nha, để em đi nấu cơm nhé. Em lấy cho anh cái thớt kia với. Vâng. Cho anh mượn cái ghế là tiện giày anh đỡ gì vào đó. Cái ghế thấp thôi. Kia còn cái này, kia còn cái em không gì. Để anh răng. Em nấu cơm nhé. Em nấu đi, em sắm luôn. Những cái củ này bị vỡ hết rồi em ạ. Vỡ này là hỏng hết rồi, không ăn được nữa rồi. Để em còn đốt cái này trong đấy, đang là cái vỏ này cho gà nó ăn được mà. Các chú gà ăn được hết. Gà kia anh nghĩ hơi đói ấy, tại vì anh mua ở chợ thì người ta cũng chẳng cho ăn gì ấy. Thì bây giờ chắc là phải băm nhiều một tí. Anh băm nốt nha, để em đi rửa rau nhé. Em rửa rau đi. Cơm đã được chín rồi em? Vâng ạ. Trong phần đấy à? Vâng. Thế thì còn cá này em rửa đi nhé. Vâng. Cá với thịt thì em rửa nó đi để cho vào luộc này. Rán đi.
anh băm xong rồi em lấy cho anh tí cám này. Anh ơi, cá vào đây nhé. Đấy được rồi, em để đây cho anh. Anh trộn mọi người nhé. Được. Em ơi, Dạ. tầm này cám liệu đủ chưa? Anh cho thêm một tí nữa nhé. Một tí nữa. Vâng ạ. Em ơi, Dạ. như này được rồi nhỉ? Vâng ạ. Anh mang cho gà ăn nhé. Vâng ạ. Xong rồi à anh? Xong rồi em ạ. Đấy, cất cái đồ. Vâng ạ. Cái này chín rồi em nhỉ? Vâng ạ. Cho chắc là hầm cái này một tí là chín thôi nhỉ? Vâng ạ. Cây su hào này nó nhanh thôi anh ạ. Đi đậm sớm mà, mới có 11 giờ thôi. Vâng ạ. Sáng nay em cắt su hào đi sớm không? Sớm anh ạ. Mấy giờ ở nhà đi rồi? Hôm nay 6:30 là em dậy em bắt đầu cắt rồi. À, 6:30 rồi. Vâng. Em đi sớm. Thì anh nghĩ là hôm nay em lại đi phiên chợ đấy cơ. Thì là hôm kia em bảo là em đi cắt su hào bán này. Vâng. Thế Em đi qua mà thấy ở chợ có nhiều người họ bán su hào quá nên là em lại đi lên trên. À, thế bán ở trên cổng trường à? Vâng ạ. Trên đầu anh có gì đấy? Ở đâu? Em Đây. đi cho anh đi. Đây. À đây chắc chính xác. Vâng. Cửa được cái mái nhà đấy. Thế hôm qua em ngủ ngon không? Có anh ạ. Trời bây giờ cũng hơi lạnh rồi, em chỉ có đắp chăn vào nhé. Vâng ạ. Lạnh lắm. Cái này chắc chín rồi anh nhỉ? Vâng, được rồi đấy anh ạ. Bây giờ chắc em rang cá đấy. Thế thì em rang cá này để anh ra anh xem qua vườn rau xem mà có con sâu đâu nhé. Vâng ạ. Nếu mà có sâu có ấy thì để anh còn phun thuốc, anh mua thuốc và anh phun cho em ấy. Vâng ạ. Anh cứ đi thì em rang cá xong. Em có bắt cá anh nhé. Rồi rồi.
anh vào ăn cơm đi, em xong rồi. Được rồi em ơi, anh vào bây giờ đấy. Vâng ạ. Em ơi, Dạ. cả vườn rau thì em chỉ có mấy con sâu rồi thôi. Vâng ạ. Không có nhiều đâu, không sao, mình phun thuốc rồi kìa. Anh bắt được mỗi 3 con. Vâng. Anh bỏ đi nhá. Vâng ạ. Em dần cá, nhưng mà cá này xong nên nó không róc à em hay làm sao đấy? Cái chảo này chắc cũ quá rồi anh ạ, nó không róc được ạ. À không rồi. Vâng ạ. Thôi anh Cho- ăn tạm nhé. Cho anh mượn cái nào. Cái Vâng anh cứ để. kia. Bóng ấy. Em thấy em dán con cá này không được sắc lắm. Vâng. Tại Hay là tại do cái nồi nhỉ? tại cái chảo đấy cũ quá rồi, nó bong cái lớp kia rồi. Tại cái nồi đấy, hôm nào anh mua cho em cái chảo khác vậy. Em ăn. Anh ăn cơm nhé. Em ăn cơm nhá. Em ăn đi. Cá này thịt cũng ngon đấy nhỉ. Con cá thịt ngon đấy nhưng mà cái tội nó hơi bị nát tí. Vâng. Em ăn nốt đi em. Em ăn đi. Em ăn đi. Em hút nốt cái này đi. Em qua làm gì anh ăn nhé. Em Vâng ạ. thôi thì bây giờ anh xin phép anh cũng về đây. Vì cũng hơi muộn rồi, giờ trưa rồi. Vâng. Nắng lên rồi. Thế anh cứ về đi để em dọn cũng được. Đâu là anh còn lấy cái lồng gà nữa cơ. Anh mới về cơ. Đây, anh để tạm cá ở đây cho em nhé. Vâng ạ. Em cứ rửa bát của anh nhé. Vâng ạ. Anh về luôn đây. Vâng, em chào anh nhé. Em làm nhá. Vâng ạ. Rồi tí em cất cái này của anh nhé. Vâng ạ. Em cảm ơn anh nhá. Không có gì đâu, anh về đây. Vâng ạ. Anh còn mang cái lồng gà giả cho người ta ở chợ, không sợ muộn ấy. Vâng ạ. Cái tầm này trưa rồi chắc là người ta cũng chuẩn bị về hết rồi đấy. Vâng. Anh về đây. Vâng ạ.